Hello, xin chào mọi người. Chào buổi sáng mọi người. Chào mừng mọi người tới với Toledo. Toledo là cái thành phố nằm ở phía nam của Madrid đó mọi người. Cách chỉ có 30 phút đi đi tàu cao tốc á. Nhưng mà mọi người vẫn có thể đi bằng các phương tiện khác như là xe buýt. Xe hơi. Ừ, Đi bộ ra mua. đi xe. Toledo cách Madrid 70 km về phía nam. Cách nhanh nhất để tới đây là đi tàu cao tốc, chỉ mất 35 phút thôi, thay vì phải tốn gấp đôi gấp ba thời gian khi đi bằng các phương tiện khác. Nhưng mà trước hết là phải khoe mọi người cái nhà ga Atocha của Madrid đã. Họ xây dựng nguyên một khu vườn trong sảnh nhà ga luôn, nhìn cực kỳ độc đáo á. Mà phải nhắc nhanh là sẽ có kiểm tra an ninh trước khi lên tàu, nên mọi người có mặt sớm một xíu phòng trường hợp phải xếp hàng lâu. Ngồi trên ống ghế thì đã tới nơi rồi. Thứ chào đón du khách đầu tiên là nhà ga Toledo. Mở cửa năm 1919 và được xây dựng theo kiến trúc Neo Muralla, nhằm khắc họa bề dày lịch sử của thành phố. Đẹp ghê, nhìn như cái nhà thờ các bạn. Nếu đến bằng xe bus thì bến xe sẽ nằm ở phía bắc. Vì thành phố nằm trên đồi nên lối vào được bố trí thang cuộn, đỡ phải vất vả leo trèo. Tuy nhiên mình khuyên mọi người nên vào thành phố qua cổng phía đông, băng qua cầu Alcantara. Cái cầu và cổng thành bằng đá làm cho mình có cảm giác như đang trong phim á, kiểu như kỵ sĩ vào thành đó mọi người. Để cho dễ mường tượng thì Toledo là thủ đô cũ của Tây Ban Nha, cũng giống như là cố đô Huế của Việt Nam mình đó. Toledo có 3 hướng đông, tây, nam giáp với sông Tagus. Vào thời chiến nó có thế mạnh trong việc phòng thủ, nhưng nhược điểm là không thể mở rộng thành phố. Vì lý do đó, năm 1561, vua Philip II quyết định rời đô về Madrid, nơi có đất đai rộng hơn. Toledo dừng phát triển kể từ đó, nhưng cũng nhờ vậy nó bảo tồn được vẻ cổ kính đến tận ngày nay và trở thành một địa điểm du lịch nổi tiếng, đón hàng triệu lượt khách mỗi năm. Mọi người có nhớ Madrid dành hẳn một tượng đài ở quảng trường Plaza de España để vinh danh tác giả của tiểu thuyết Don Quixote không? Ông Miguel de Cervantes. Toledo thì đặt ông ngay lối ra vào quảng trường Córdoba luôn. Ông này giống như celebrity ở Tây Ban Nha vậy đó mọi người ơi, đâu cũng thấy. Đường xá ở Toledo cực kỳ rối rắm và đặc biệt là rất nhỏ. Tuy nhiên bằng một cách thần thánh nào đó dân cư vẫn lái xe hơi được. Và nếu mang thân phận là người đi bộ thì phải mắt trước mắt sau coi đường mà né, không có bị xe cán đó. Mọi người ơi, đường ở đây chật lắm cho nên mỗi lần xe qua phải đứng nép vào đường. Né liên tục. Không có là người ta cán què chân á. Nhưng mà phải công nhận là nếu bỏ qua vấn đề tiện lợi thì đường nhỏ như vậy nhìn nên thơ phết mọi người ạ. Mình phát hiện một cặp đôi mèo mỡ nè mọi người ơi. Trải qua hơn 2.000 năm lịch sử, Toledo qua tay nhiều thế lực, từng là thành phố trực thuộc của đế chế La Mã, sau đó lại là kinh đô của vương quốc Visigothic, rồi đóng vai trò pháo đài của tiểu vương quốc Hồi giáo Cordoba, rồi tiếp đến trở thành tiền đồn của vương quốc Thiên Chúa giáo, gần đây nhất là cố đô của Tây Ban Nha. Chuyện một vùng đất hay một thành phố bị thay phiên cai trị bởi nhiều lực lượng xảy ra thường xuyên thời đó. Nhưng điều đặc biệt là Toledo trải qua một thời kỳ rất hiếm khi xảy ra gọi là La Convivencia, hay tiếng Anh là Coexistence, nghĩa là cùng tồn tại. Trong giai đoạn này, Thiên Chúa giáo, Hồi giáo và Do Thái giáo cùng tồn tại một cách hòa bình, hiện tượng này mang đến cho Toledo danh xưng là thành phố của ba nền văn hóa. Tuy nhiên, sau khi giành được quyền thống trị trên toàn đất Tây Ban Nha và thiết lập vương triều phong kiến Thiên Chúa giáo, triều đình từng bước thực hiện các biện pháp đàn áp, cuối cùng là trục xuất hoàn toàn người Hồi giáo và Do Thái giáo. Thời kỳ Thiên Chúa giáo thống trị Tây Ban Nha kéo dài vài trăm năm, mãi đến tận sau cái chết của nhà độc tài Francisco Franco vào năm 1970. Sau đó Tây Ban Nha mới trở nên dân chủ hơn và công nhận sự tồn tại của các tôn giáo khác. Sự đa văn hóa ở Toledo ngày nay đã đi xa tới mức có một quán ăn tàu to chà bá ngay trung tâm thành phố, nằm bên cạnh nhà thờ Chánh Tòa luôn. Sau khi đi bộ một vòng, cũng không phải một vòng, mình đi bộ sáng giờ cũng khá là nhiều rồi đó, nhưng mà cũng mới được có mấy điểm thôi. Mình nói
đói bụng quá, hai đứa dừng chân ở một nhà hàng Thượng Hải. Shanghai Mama. Con đi quẩn lại đấy cho tụi mình đi qua mấy cái nhà hàng kia rồi, nhưng mà kiểu nhìn vô cũng không có hào hứng cho lắm. Sao nó có tùng túng sao á. Xong rồi mấy cái đồ ăn kiểu đồ ăn phương Tây á mọi người. Người ta bán cà phê là nhiều hơn á. Cái nhìn thấy cái nhà hàng Trung Quốc vừa đẹp mà kiểu như giờ mình cứ nhìn thấy đồ ăn châu Á là mình tự động mình chảy nước miếng á. Nhà hàng vừa đẹp vừa rộng vừa sang trọng á, mà giá thì không, mình nghĩ là chắc là hơi mắc so với khu này, nhưng mà đối với ở trên Madrid thì cũng xem. Cũng xem với giá ở Madrid thôi, nhưng mà thực đơn là phong phú. Cái chồng mình muốn gì muốn kêu không có tiền. Không, với lại không có người ăn phụ á, vợ mình ăn ít lắm cho nên mình không có dám kêu nhiều. Này là pasta vịt đó mọi người, mà pasta này nhìn hạt giống hạt cơm á. Đúng cái da giống cơm. Sao kỳ vậy? Chua. Nhìn giống kép. Chua. Phải là chắc là phiên bản phải là vịt, phiên bản phải là của Trung Quốc. Ăn được không? Ngon không? Nhìn có vẻ cũng có tê. Ngon. Chua. Hay là sirloin mà người ta phủ caramel mặt này. Nghe thấy ngọt hả? Ngọt chua chua, giống như sườn chua ngọt á. Ăn với cơm trắng rất đẹp. Là món nấm xào, nấm và măng tây. Ngon. Măng tây ngon nhỉ? Toledo có nhiều công trình tôn giáo giàu tính lịch sử và văn hóa. Chỉ với một số tiền nhỏ, mọi người có thể vào tham quan rất nhiều địa điểm thú vị. Vô mỗi chỗ phải mua vé cứ 3 đồng á, cho nên hơi mắc. Bởi vậy mọi người mua cái vòng đeo tay này nè, 10 euro thôi, nhưng mà vô được tới 6 7 điểm gì á. Có lợi hơn nhiều nha. Cái vòng tay này nó bán ở bất cứ mấy cái điểm tham quan nào luôn. Mọi người tới là cứ mua thôi, là đi được những điểm còn lại. Trong hơn 500 năm đóng vai trò là tôn giáo thống trị ở Tây Ban Nha, Thiên Chúa Giáo để lại nhiều dấu ấn đậm nét. Khả năng rất cao là mọi người sẽ luôn tìm thấy những nhà thờ đẹp ở bất kỳ thành phố nào của Tây Ban Nha. Lớn có, nhỏ có, nhưng tất cả đều được trau chuốt kỹ lưỡng từng chi tiết. Toledo thì đặc biệt hơn, do có lịch sử hơn 2.000 năm nên nhiều công trình có tuổi đời cả ngàn năm. Điển hình nhà El Salvador hiện tại là một nhà thờ Thiên Chúa Giáo từ thế kỷ thứ 12, được xây dựng trên nền một nhà thờ Hồi giáo từ thế kỷ thứ 9. Nhưng trước đó lại là một công trình tôn giáo của vương quốc Visigothic. Bằng chứng là mái vòm hình móng ngựa đặc trưng của Hồi giáo gác lên cột nhà với những họa tiết của Visigothic. Tương tự là lịch sử của Cristo de la Luz, trên một con đường La Mã mọc lên một đền thờ Visigothic, sau đó bị thay thế bằng một đền thờ Hồi giáo vào năm 999, sau đó lại chuyển đổi thành nhà thờ Thiên Chúa Giáo vào thế kỷ thứ 12. Hay như câu chuyện của Santa Maria de Blanca, vốn được xây dựng năm 1180 dưới triều đại của một vị vua Thiên Chúa Giáo, được thiết kế bởi kiến trúc sư Hồi giáo để dùng làm giáo đường cho Do Thái giáo. Câu chuyện của những công trình trên cũng là câu chuyện của Toledo. Nói một cách gần gũi thì nó giống như một cái bắn da lợn đó mọi người, với nhiều giai đoạn lịch sử và nhiều nền văn hóa xếp chồng lên nhau.
Nhà thờ Chánh Tòa là ngôi sao của Toledo, tọa lạc ngay trung tâm với tháp chuông cao chót vót có thể nhìn thấy từ mọi nơi trong thành phố, dĩ nhiên là khi không bị nhà cửa che khuất. Đây là một trong những thánh đường lớn và đẹp nhất Tây Ban Nha, tuy nhiên nó không bao gồm trong gói tham quan mà phải mua vé riêng, do cũng không đủ thời gian nữa nên tụi mình bỏ qua địa điểm này, chỉ đi ngang qua ngắm từ bên ngoài thôi. Mãi mới thấy một quán bán nước mọi người ơi, có sinh tố luôn, mừng ơi mừng, khát nước. Trời bắt đầu nóng lên rồi. Mấy cửa đây lùn xùn rồi mọi người. Mọi người thấy không? Vợ mình lùn xùn mà cái cửa là cao hơn có tí xíu. Mới ăn mà camera mới vô đây là đập đầu chắc luôn. Đây, nhìn giống giang hồ mọi người. Giang hồ Toledo đang đứng uống cocktail. Đây là không có đường sữa gì nha. Sinh tố đây say dở ghê luôn á. Chỉ có trái cây với đá thôi. Ở đây mấy cái con hẻm đẹp lắm mọi người. Nhỏ xíu à. Mà đường bằng đá, lát mấy cái sỏi đẹp lắm. Trang trí đẹp. Ở đây người ta bán mấy cái dĩa trang trí này nhiều lắm mọi người. Cái này ba mấy 40 đô, 4 euro một cái. Một cái nhỏ này hả? Đồ mát thế. Đẹp quá. Làm tinh tế ghê luôn. Nhưng mà cái ban nó thôi nhìn nó mới đẹp đúng không? Nhìn nó không quá to, không quá nhỏ. Mua một cái thôi. Một cây ra về nhà trưng này. Kiếm trưng thôi mà, phải kiếm đánh nhau đâu mà cần sắt. Ngày xưa Toledo là nguồn cung cấp vũ khí tiêu chuẩn cho quân đội La Mã và đến thế kỷ 15 là nơi sản xuất vũ khí lớn nhất thế giới. Với kỹ thuật luyện kim tiên tiến và thép chất lượng cao được cho là cứng một cách bất thường. Tuy nhiên thời hiện đại thì kiếm không còn là vũ khí nữa mà tụi nó chuyển vai trò thành đồ trang trí rồi. Mọi người có muốn mua làm kỷ niệm thì nên kiểm tra thủ tục để qua cửa hải quan trước nha. Bây giờ tụi mình sẽ đón tàu quay trở lại Madrid. Tối nay chồng mình muốn ăn lẩu mọi người. Đây có Lại ăn đồ châu Á, lại ăn đồ Trung Quốc. mặt tại vì hàng lẩu Trung Quốc nè. Cảm thấy có lỗi, kiểu như đi Tây Ban Nha mà ăn toàn là đồ châu Á. Wow, bây giờ mình ăn quá trời hải sản quá thì đồ Tây Ban Nha là còn gì? Mọi người ơi, ở đây á, mình cứ tưởng giống như là lẩu ở mấy cái chỗ khác á, mấy cái phần nhỏ, thế mình kêu một đống luôn nhưng mà mỗi phần ra nó to chà bá vậy nè. Ồ, có gì cũng to. Nồi lẩu là một cái chảo luôn. Người ta thấy kêu nhiều, người ta không kêu nhiều. Ồ. Thử đi anh. Ông chủ còn ra chỉ cho ăn sao nữa. Ở đây ăn hơi lạ, cách ăn hơi khác một tí xíu. Nãy giờ ông chú này đi qua đi lại mọi người, đi qua đi lại rình xem tụi mình ăn có đúng không? Không đúng là phải sửa liền. Rưới cái này lên, rưới cái kia lên cho nhân viên dễ thương. Hôm qua mình uống cái trà trái cây này mình thấy ngon quá mọi người. Cái hôm nay mình quay lại mình làm thêm ly nữa. Nhận ra mình lố ghê. Không chỉ vô uống hồi có sữa tốt thì. Tụi mình về tới khách sạn rồi mọi người ơi. Mang thêm một ly trà sữa. Do ăn uống no quá rồi cho nên chỉ có một ly, hai đứa uống chung. Tại vì sợ uống không hết. Đó là cái hiệu trà ngày hôm qua nha mọi người. Chỗ đó ngon lắm mọi người, tới uống thử đi. Mấy cái khác mình không biết nhưng mà cái trà đào, trà mango với lại cream ở trên á là nó cái cheese ấy, cái cream đó là giống như cái cheese nó chua chua. Formula á. Formula, chua chua ngon lắm. Ngày mai tụi mình phải về lại Boston rồi, đêm nay là đêm cuối. Đang hồi hộp lắm mọi người ơi. Tại vì ngày mai tụi mình còn phải test nữa, test Covid á, coi là có được âm tính để mà về Mỹ hay không. Lần này tụi mình mang theo cái bộ test này nè, thì mình test bằng video luôn, như là mình video call với lại cái người ở bên công ty này nè,
xong rồi test, xong người ta xác nhận kết quả là người ta gửi cho mình cái kết quả luôn, cho nên mình không có cần phải ra mấy cái cơ sở ngoài mấy cái site khác nữa. Mà nó rẻ hơn nhiều ha. Rẻ hơn. Hôm bữa mình mua bao nhiêu? Mình mua 5 hộp hả? Đâu 6 hộp? 150 đồng. 6 hộp hả? Mình có 20 mấy đồng một cái, trong khi ra ngoài test là 25 đồng. Tới 60 đồng một. Bữa là mình test ở Costa Rica là 65 á, đúng không? Dạ, 60 mấy đồng. Mất cái này test rất rẻ, mà tiện đấy, không cần phải đi ra ngoài ấy. Hồi hộp quá. Ngày mai tụi mình test xong á, sẽ update cho mọi người coi cái kết quả cũng như là cái quá trình test luôn nha. We're going to swab each nostril, beginning with the left. Insert the swab at least half an inch into your left nostril. Ngửa màn hình lên. Can you please adjust your camera so I can see you? Yeah. Yes. And we'll rotate it 5 times to the sides of your nostril. Xoay, ngoái mỗi bên 5 lần. Xoay cái cây luôn á. Sao cho lấy đủ nước mũi. Yes, next to the same for the right. Ngoái mũi rồi mọi người, giờ đang đợi kết quả. 15 phút nữa quay lại. Hồi hộp quá. Tụi mình phải để cái test, mẫu test ở ngay đó cho người ta coi á. Tụi mình đang ở khu vực nhà chờ của sân bay rồi. Để làm mình vợ đều âm tính. Về với mọi người ơi, mừng quá sắp về với con gái rồi. Đây là video cuối cùng của chuyến đi Tây Ban Nha của tụi mình rồi. Tôi cũng tạm biệt mọi người và hẹn mọi người ở những đất nước tiếp theo, những vùng đất tiếp theo. Và nếu mọi người cảm thấy thích nội dung tụi mình chia sẻ thì xin mọi người một like, subscribe và comment để nội dung của tụi mình được chia sẻ đến nhiều người hơn. Cảm ơn mọi người. Bye bye.